Chào mừng tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Thunderstorm Mobile của mình. Sau một tuần mình tạm nghỉ vì một vài lý do cá nhân thì trong ngày hôm nay mình sẽ tiếp tục mang đến cho các bạn các trận đấu Go Big League. Và lần này sẽ là các trận đấu thuộc khuôn khổ giải Master League Open với các trận đánh PvP được thực hiện và gửi đến cho mình bởi channel Vũ Bảo 9595. Rất cảm ơn channel đã tài trợ cho mình những trận đấu vô cùng hấp dẫn này. MVP mà anh ấy sử dụng trong ngày hôm nay đó chính là Landorus Delic. Và backline sẽ là sự hỗ trợ của hai Pokemon hệ rồng, chính là Origin Form Dialga và Zygarde. Một team dạng Landorus và hai rồng. Điểm yếu của team này theo như mình nghĩ Cloud Breaker chính là các Pokemon hệ băng. Tuy nhiên ở giải Master League Open thì đâu đó chỉ xuất hiện một vài Mammoth Way chứ không, hoặc là Hisuian Avalanche, chứ không có quá nhiều Pokemon hệ băng giống như ở giải Premier Cup. Và do đó thì mình cho rằng cả Landorus và Zygarde sẽ có rất nhiều đất diễn ở các trận đánh PvP ở giải Master League Open ngày hôm nay. Kèm theo đó là một Dialga Origin Form cực kỳ mạnh với các đòn Dragon Breath và Iron Head. Đánh có thể sắp bề phải chia lên những Pokemon hệ tiên, là những Pokemon mà Zygarde rất sợ. Cụ thể các trận đánh PvP ngày hôm nay sẽ có những điểm gì đặc biệt và hấp dẫn. Mời các bạn đi vào nội dung chính ngày hôm nay nào. Ở trận đấu đầu tiên, chúng ta có Landorus Delic đối đầu với Ho-Oh. Đây là một clip cũng tương đối là thuận lợi cho Landorus nếu chúng ta có thể siêu bay đối phương ở đòn Sensei Storm đầu tiên, và Sensei Storm đã được channel Vũ Bảo đã thực hiện nhằm bay siêu và nó đã thành công. Channel của chúng ta tiếp tục farm và opponent quân ấy không chọn thả sập move một quyết định farm để có đến 100% energy, tạo điều kiện cho channel Vũ Bảo tiếp tục thực hiện thêm một đòn Sensei Storm bay siêu lần 2. Và sau khi down 2 shield của Ho-Oh, anh ấy đã thực hiện một đòn shield để catch, để shield rất chính xác đòn Sacrifice từ Ho-Oh. Đòn Brave đã được Ho-Oh thực hiện và đã lấy được shield cuối cùng của Vũ Bảo. Pokemon thứ hai của đối phương không ngoài gì đó là một Pokemon hệ tiên, đó chính là Zacian. Và với việc Landorus đang có lợi thế năng lượng, một đòn Sensei Storm sẽ đưa Zacian vào Hell Rank và Iron Head đến từ Dialga có thể KO Pokemon này, đồng thời giảm sức tấn công của Zacian, tạo điều kiện cho Dialga sau khi xuất trận có thể farm thật nhiều năng lượng. Zacian có vẻ như đi mua Playground và Wild Charge. Vì không có Close Combat cho nên channel của chúng ta sẽ vô cùng là gặp nhiều điều kiện thuận lợi để thực hiện một đòn Iron Head, đồng thời tích trữ rất nhiều năng lượng trên Dialga. Ho quay trở lại và anh ấy sau khi tranh 3 đòn Incineroar Ray đã tung một đòn Draco Meteor để KO Ho-Oh. Pokemon cuối cùng của đối phương cũng là một Pokemon hệ tiên, và đó chính là Xerneas. Xerneas đã bị giảm sức tấn công đi một bậc bởi đòn Sensei Storm, và Pokemon này bắt buộc phải thả sập move trước khi Landorus có thể đạt thêm một move Sensei Storm thứ hai. Đòn Close Combat đã giảm sức phòng thủ của Xerneas và điều này tạo điều kiện vô cùng thuận lợi cho Zygarde xung trận. Zygarde là một Pokemon cực kỳ trâu bò, hoàn toàn có thể tranh được đến 2 đòn Moonblast, bởi vì đòn Moonblast từ Xerneas đã bị giảm sức tấn công, và một đòn Earthquake từ Zygarde có thể đủ để KO Pokemon Xerneas đã bị giảm sức phòng thủ của đối phương và kết game. Game đấu tiếp theo chúng ta có Zygarde Delic. Đây là một matchup mà có vẻ như Zygarde sẽ có tương đối là nhiều lợi thế hơn so với Landorus, bởi vì damage từ mua Dragon Shell cộng thêm độ trâu bò từ Zygarde sẽ là một lợi thế không thể nào có thể chối cãi được. Vì vậy mà sau khi tung một đòn Sensei Storm, channel Vũ Bảo đã chấp nhận swap sang Zygarde và draw out được Landorus của đối phương. Zygarde sau khi xây một đòn Sensei Storm đã quyết định tung ra đòn Crunch, và đòn Crunch đã thành công giảm đi sức phòng thủ của Landorus. Đòn Sensei Storm thứ hai đến từ Landorus của đối thủ, và trước khi đối phương đạt thêm một đòn Sensei Storm nữa thì Zygarde tiếp tục tung đòn Crunch để đưa Landorus của đối phương vào trong Hell Rank, mà ấy có thể Dragon Shell hoàn toàn farm down Pokemon này. Sensei Storm lại giảm sức tấn công của Zygarde đi một lần nữa.
Và Pokemon cuối cùng của đối phương chính là Solgaleo. Solgaleo, một Pokemon mang hệ siêu linh và thép, cũng tương đối là mạnh ở giải Master League Open. Và Solgaleo có vẻ như chấp nhận phải tung một đòn sạc move vì không thể nào phải là spin farm down một Pokemon Troll như là Zygarde. Sau khi Zygarde bị hạ thì Trainer quyết định quay trở lại với Landorus và chơi một đòn crunch từ phía Zygarde của đối phương. Pokemon cuối cùng của Vũ Bảo đã tung ra đó chính là Origin Form Dialga đối đầu trực diện với Zygarde. Dialga hoàn toàn có thể shield và chọn farm down Zygarde một cách tương đối là dễ dàng, mặc dù có thể dính 1-2 đòn crunch, nhưng điều này không quá quan trọng bởi vì crunch không có move start damage, cho nên anh ấy cũng không cần phải quá bận tâm về việc có thể bị KO. Tác động Iron Head đến từ phía Dialga theo mình nghĩ có lẽ là sẽ đủ để hạ gục Solgaleo. Tuy nhiên vấn đề ở đây và trainer của chúng ta đang gặp khó khăn đó chính là Solgaleo sẽ remove Psychic Fan, và đặc biệt là đối thủ đang up shield so với trainer của chúng ta, cho nên đây sẽ là một matchup mà theo mình nghĩ trainer Vũ Bảo không thể nào lật kèo được. Đòn Psychic Fan đầu tiên từ Solgaleo đã lấy được shield cuối cùng từ Landorus. Mặc dù cho đòn Sensing Storm sẽ lấy được siêu cuối cùng, tuy nhiên đối phương có lẽ sẽ thực hiện thêm một đòn Psychic Fan trước khi trainer Vũ Bảo có thể đạt thêm một đòn Sensing Storm thứ ba, và đúng như vậy, Psychic Fan đã dễ dàng KO được Landorus. Chuyển sang game đấu tiếp theo, chúng ta có Landorus D-League một lần nữa đối đầu với Ho-Oh, và đây chính là Apex Ho-Oh. Trainer của chúng ta một lần nữa bay siêu thành công đối phương với đòn Sensing Storm, và Ho-Oh có vẻ sẽ quyết định tung ra đòn Spraybird. Đúng như vậy, Spraybird đã lấy được siêu đầu tiên của Landorus. Trainer Vũ Bảo tiếp tục farm và thực hiện thêm một đòn Sensing Storm thứ hai và đã lấy được siêu cuối cùng của Ho-Oh. Có lẽ như trainer của chúng ta là một trainer rất thích bay siêu của đối phương, và những lần anh ấy bay cho đến lúc này là điều thành công. Pokemon thứ hai của đối phương là Dialga. Đối phương đã chấp nhận swap sang Dialga và chơi một đòn Sensing Storm. Sau khi Sensing Storm đi trúng đích thì Dialga của Vũ Bảo đã xung trận một có thể, theo như mình nghĩ là có thể hoàn toàn farm down được Dialga của đối phương. Anh ấy hoàn toàn có thể chơi một đòn Roar of Time bởi vì sức tấn công của Dialga đã bị giảm đi bởi đòn Sensing Storm, và dù cho Pokemon Ho-Oh quay trở lại thì Draco Meteor cũng đã sẵn sàng để được khai hỏa, và Draco Meteor đã lấy được một lượng lớn HP từ Ho-Oh. Zygarde xung trận và Pokemon cuối cùng chính là Necrozma. Necrozma không có cửa để đấu với Zygarde trong kèo đấu này. Very good game. Chuyển sang game đấu tiếp theo, chúng ta có Landorus League Mirror. Đây là một league vô cùng là cân bằng và chỉ phụ thuộc vào việc ai sẽ là người thả chặt mu Stonehenge chính xác. Trainer Vũ Bảo đã thả chặt mu trước và đã lấy được siêu của đối phương với đòn Stonehenge, đồng thời siêu chính xác đòn Stonehenge từ phía đối phương. Lần này có vẻ như đối phương đã win CMB và đòn Stonehenge thứ hai đã lấy được siêu cuối cùng của Landorus. Bên phía Vũ Bảo, anh ấy quyết định tung thêm một đòn Stonehenge, và lần này Stonehenge của Landorus bên phía Vũ Bảo đã đi trúng đích. Một cú catch rất tuyệt vời khi trainer Vũ Bảo đã catch được chính xác đòn Stonehenge tiếp theo lên trên của Zygarde. Và trong Hell Rank này thì Zygarde hoàn toàn có thể farm thêm một vài fast move. Tuy nhiên đối phương đã chơi cực kỳ tốt khi đã store một move Sensing Storm và sau đó swap sang Zacian. Zacian hoàn toàn có thể chơi được một đòn Earthquake từ phía Zygarde và có lẽ sẽ phản công lại với đòn Playground. Tuy nhiên đối phương dù thế nào cũng cần phải có hai fast move hoặc là close combat hoặc là Playground thêm một lần nữa để có thể hạ gục được Zygarde. Sharp move tiếp theo và đó chính là Playground để hạ gục được Zygarde bên phía Vũ Bảo. Jason của đối phương đang nằm trong Hell Rank mà một đòn Sensing Storm từ phía Landorus đã dễ dàng KO, và Pokemon cuối cùng của đối phương chỉ là Dialga.
Trainer Vũ Bảo đã quyết định thả Sensei Storm lên trên Pokemon vừa mới xuất trận của đối phương, đó chính là Landorus, và đã đi chính xác. Lại một đòn Sensei Storm thứ hai đến từ phía Landorus, có lẽ như chắc chắn sẽ lấy được shield từ phía Origin Form Dengar bên phía đối phương, đồng thời thành công giảm được sức tấn công của Pokemon này. Và Dengar sau khi xung trận có lẽ sẽ tung một đòn Roar of Sun kịp thời, và bởi vì sức tấn công của Dengar đã bị giảm đi do đòn Sensei Storm nên đòn Roar of Sun không thể KO được Dengar. Anh ấy đã kịp thời sạc được một move Draco Meteor, và Draco Meteor sẽ dễ dàng KO được Dengar của đối phương để về chiến thắng trong trận đấu này cho channel Vũ Bảo. Very good game. Các trận đấu này đang diễn ra ở elo rank khoảng 2500 đến 2600, do đó việc matchup tương đối là kéo dài thời gian, và mình đã cắt bớt đi những tốt mà matchup đang kéo dài quá nhiều thời gian để tiết kiệm thời gian cho nội dung chính của ngày hôm nay. Trở lại với trận đấu, chúng ta có một click tương đối dễ chịu là Genesect, và sau khi lấy được shield đầu tiên của Landorus bên phía Vũ Bảo, đối phương đã quyết định swap sang Landorus để đấu kèo Mirror, và Landorus của đối phương đã kho shield bay cực kỳ tốt với đòn Sensei Storm, và sau đó Vũ Bảo quyết định swap sang Zygarde để đối đầu với Landorus. Zygarde có thể có lợi thế vô cùng không nhỏ trong matchup này, và việc Zygarde giành chiến thắng trong matchup giữa hai Pokemon đều mang hệ đất có lẽ sẽ phụ thuộc vào việc đòn Crunch có debuff được sức phòng thủ của Landorus hay không. Đòn Crunch đến từ phía Zygarde, anh ấy vợ như mình đã sạc được đầy đủ đòn Hyper Beam, tuy nhiên đối phương đã kho trạc move cực kỳ tốt, và sau khi chấp nhận sang đòn Crunch, đối phương đã swap sang Pokemon cuối cùng, đó chính là Origin Form Palkia. Và đòn Crunch lần này đến từ phía Zygarde đã thành công giảm đi sức phòng thủ của Palkia, đồng thời anh ấy đã kho siêu bay đòn Aqua Tail cực kỳ tốt. Đây dường như chỉ là đòn Aqua Tail thứ hai đến từ phía Palkia. Đúng như vậy, và channel của chúng ta vẫn bảo toàn được một siêu còn lại của mình. Landorus quay trở lại, và đây chắc chắn là đòn Sensei Storm anh ấy đã chấp nhận để cho Dengar của mình hy sinh, và đặt trọn niềm tin vào trong Landorus và Zygarde. Tiếp tục một đòn Sensei Storm siêu bay nữa đến từ phía Landorus của Vũ Bảo, và lần này đối phương lại tiếp tục kho siêu bay vô cùng chuẩn xác. Đúng là một trận đấu vô cùng điên rồ. Landorus sau đó đã quyết định tung đòn Sensei Storm lên trên Genesect, và với việc Pokemon này đang có rất nhiều năng lượng tích trữ thì Zygarde lẫn Landorus sẽ gặp tương đối là nhiều khó khăn ở thời gian còn lại của trận đấu. Mặc dù sức tấn công của Genesect đã bị giảm đi, tuy nhiên chúng ta cũng không thể nào xem thường sức mạnh của move Techno Blast, và channel của chúng ta đã kho shield bay một cách vô cùng chuẩn xác. Một đòn Sensei Storm thứ hai đã lấy được shield cuối cùng của Genesect, của Pokemon này ở chart move cuối cùng vẫn chỉ tung đòn Scizor, và sau đó Landorus của đối phương đã quay trở lại và tung đòn Sensei Storm lên trên Landorus của Vũ Bảo, lấy được shield cuối cùng của anh ấy. Đòn Stornet đến từ phía Landorus để dễ dàng KO Pokemon của đối phương trong kèo Mirror, và một đòn Mud Shot giúp cho channel của chúng ta giành chiến thắng trong game đấu này. Đã được game. Là một trận đấu mà channel của chúng ta đã đánh bại trên Homeslide Henry, cũng là một content creator tương đối là có tiếng trên YouTube và trên Twitch. Chuyển sang game đấu tiếp theo, chúng ta có Palkia Delete, và Landorus sau khi đã tung đòn Sensei Storm lên trúng đích được quyết định swap sang Zygarde. Đối phương sau khi tung một đòn Aqua Tail đã quyết định swap sang Dengar, và theo như mình nghĩ thì việc tung đòn Aqua Tail là một sai lầm của đối thủ trong trận đấu này, bởi vì Pokemon của đối phương đã bị giảm sức tấn công bởi đòn Sensei Storm, do đó đã bị từ một Aqua Tail là không quá lớn. Hiện thế đó là Zygarde là một Pokemon trâu bò. Dengar hoàn toàn có thể bị KO một đòn Earthquake, và do đó đối phương bắt buộc phải down cả
2 shield để chặn đòn Earthquake từ phía Zygarde. Sau đó Dialga quay trở Pokemon Dialga của Vũ Bảo đã được xung trận và anh ấy đã siêu rất chính xác đòn Roar of Time. Và ở matchup này Dialga hoàn toàn có thể farm down và có rất nhiều năng lượng để chiến đấu với những Pokemon còn lại. Pokemon cuối cùng của đối phương chỉ là Hyachtron và một đòn Sensi Storm từ Landorus là đủ để hạ Pokemon Palkia. Tuy nhiên Hyachtron đã có năng lượng và đây rất có thể là Magma Storm. Đúng như vậy, đây chính là Magma Storm đã hạ gục được Landorus của Vũ Bảo. Trainer của chúng ta sẽ gặp tương đối là nhiều khó khăn bởi vì một đòn Draco là không đủ để hạ gục được Hyachtron và anh ấy bắt buộc phải tung một đòn Iron Head và sau đó có lẽ là tung Big Move Draco Meter để hy vọng có thể hạ gục được Hyachtron. Liệu Dialga có thể sống sót qua move này hay không? Đó là Up Powers và đã hạ gục được Dialga của Vũ Bảo. Very good game. Game đấu tiếp theo, chúng ta một lần nữa có Palkia D-League là một bad league cho channel của chúng ta và vẫn là bài cũ soạn lại. Channel của chúng ta sau khi sạc đầy đủ 6 fast move được quyết định tung đòn Sensing Storm và có lẽ sau tình huống này anh ấy sẽ swap sang Zygarde. Đúng như vậy, đòn Sensing Storm đã giảm được sự tấn công của Palkia và do đó đòn Spazoran cũng sẽ không gây ra được quá nhiều sát thương lên trên Zygarde. Pokemon thứ hai của đối phương chính là Landorus và trong matchup này Zygarde sẽ cũng không thể nói là có quá nhiều lợi thế bởi vì Zygarde của chúng ta đã bị giảm HP chỉ còn khoảng 35% và Landorus dù sao cũng sẽ cần 2 move Sensi Storm để có thể hạ gục được Zygarde. Zygarde vẫn sống sót và kịp thời tung thêm một đòn Crunch đi trúng đích và cái HP của Landorus giảm sâu, đồng thời anh ấy đã thành công giảm được sức phòng thủ của Pokemon này bởi đòn Crunch. Đòn Sensi Storm thứ hai đến từ phía Landorus để dễ dàng hạ gục được Zygarde. Hiện tại Landorus của đối phương đang có tương đối là nhiều năng lượng, tuy nhiên có vẻ như đối phương đã overfarm một tí, do đó không kịp thả move Sensi Storm lên trên Dialga vừa mới xuất trận của Vũ Bảo. Ngay lập tức đối phương đã tung ra Pokemon cuối cùng của họ, đó chính là Solgaleo và đây sẽ là một miếng mồi ngon cho Landorus, do đó đối thủ đã ngay lập tức swap ngược lại sang Palkia sau khi lấy được một shield từ Landorus. Đòn Sensi Storm đầu tiên đã lấy được shield thứ nhất và đòn Sensi Storm thứ hai đã KO được Palkia của đối phương và đây sẽ là một matchup mà Solgaleo sẽ có rất nhiều lợi thế bởi vì đòn Fire Spin kèm theo đó là Psychic Fan sẽ gây ra lượng damage vô cùng lớn lên trên Dialga. Sau mỗi đòn Psychic Fan thì sức phòng thủ của Dialga sẽ giảm dần theo thời gian và do đó channel của chúng ta bắt buộc phải tung một đòn Iron Head, có lẽ như Iron Head phải cố gắng lấy được shield của Solgaleo và sau đó hy vọng rằng đòn Draco Meter sẽ KO được Pokemon này. Đòn Iron Head đúng như vậy đã lấy được shield của channel. Đây sẽ là một cuộc đua đến trận cuối cùng và channel của chúng ta đã thành công tung một đòn Draco Meter đã dễ dàng kết liễu được Solgaleo để mình chiến thắng cho channel Vũ Bảo. Very good game. Chuyển sang trận đấu tiếp theo, chúng ta lại có một league khó, đó chính là Primarina. Tuy nhiên Primarina của đối phương chỉ đi Muchan chứ không phải Waterfall, nên lợi thế là trong game đấu lần này có lẽ sẽ thuộc về Landorus. Đòn Sensi Storm đầu tiên nó đi trúng đất và sau khi chơi đòn Sensi Storm, đối phương đã quyết định swap sang Zygarde. Có rất nhiều Zygarde ở đoạn range từ 2005 đến 2006 các bạn ạ. Đây là một Pokemon cực kỳ trâu bò và chỉ số IV đối với Pokemon này có vẻ như cũng không quá là quan trọng. Và channel của chúng ta đã quyết định swap sang Zygarde để đấu kèo Mirror và đòn Crunch của ấy đã thành công giảm được sự tấn công Zygarde của đối phương. Điều này sẽ tạo lợi thế cho channel Vũ Bảo hoàn toàn farm down. Đối phương đã nhận ra điều này và đã quyết định swap ngược lại sang Primarina. Đây chắc chắn là đòn Disarming Void và channel của chúng ta chấp nhận xem một đòn Disarming Void, vẫn kịp thời tung ra thêm một đòn Crunch lên cho Primarina. Zygarde quả là một Pokemon cực kỳ lợi hại ở dạng Master League ở trong thời điểm hiện tại.
Sau khi tung ra một vài Fresh Movement Shot thì trainer bộ bảo đã chơi cực kỳ tốt, mỗi ý tưởng cực kỳ hay. Anh ấy đã swap sang Gengar và hoàn toàn Dragon Breath farm down Primarina của đối phương. Pokemon cuối cùng của đối phương chỉ là Kyogre. Kyogre đây không phải là một Pokemon quá là hard counter cho Gengar. Thậm chí nếu như Pokemon này đi mua Origin Balls hoặc là Lisa thì trong kèo đấu ngang siêu Gengar vẫn có rất nhiều lợi thế. Đối phương đã quyết định swap sang Zygarde để hy vọng catch được Charmu, nhưng đối phương đã không thành công, và điều này tạo lợi thế cho Gengar hoàn toàn farm down được Zygarde để có đến gần 2 đòn Iron Head. Đòn Iron Head đầu tiên có vẻ như sẽ lấy được shield cuối cùng của đối phương, đúng như vậy, và ngay lập tức trainer vũ bảo đã swap ngược lại sang Landorus để tung một đòn Stone Edge, và Stone Edge đã dễ dàng kết liễu được Kyogre để mà chiến thắng trong trận đấu này cho đấy very good game. Các trận đến PvP của trainer vũ bảo 9595 ở giải Master League Open với MVP team là Landorus, Origin Form Gengar và Zygarde ngày hôm nay đến đây là kết thúc. Mình hy vọng rằng các bạn sẽ thích video lần này. Nếu như các bạn thích, hãy để lại cho mình một like, một comment và đặc biệt là subscribe kênh Thunderstorm Pogo, đồng thời chia sẻ các video trong kênh này một cách rộng rãi hơn. Điều này sẽ tạo ra cho mình động lực tiếp tục làm ra những video có chất lượng cao hơn gửi đến cho các bạn trong thời gian đến. Chào tạm biệt tất cả các bạn.